Đây là hai quốc gia Hồi giáo láng giềng, từng cùng có đối thủ chung, cùng có tên kết thúc là Stan. Thế nhưng chỉ trong một thời gian ngắn, quan hệ giữa hai nước lại trượt ra đến mức không kích và tuyên bố là chiến tranh công khai, bắn phá biên giới suốt đêm. Tại sao lại như vậy? Vì sao Pakistan và Afghanistan bỗng hóa hận thù? Thực ra thì không có chuyện gì là bỗng dưng cả. Đây là câu chuyện tích tụ suốt hơn một thế kỷ. Từ thời thực dân, từ bản đồ bị vẽ bằng bút chì của người Anh, từ những bộ lạc sống giữa núi và đá, và từ những toan tính chính trị giữa Islamabad, Kabul và thậm chí còn liên quan đến cả Ấn Độ. Những gì đang diễn ra? Trước hết hãy xem hai nước này ở đâu. Nhìn trên bản đồ, Pakistan giống như một hành lang nối Trung Á với Ấn Độ Dương, diện tích vào khoảng gần 900.000 km vuông, lớn gần gấp 3 lần Việt Nam. Phía Bắc là dãy Karakoram và Himalaya hùng vĩ. Phía Tây là cao nguyên khô cằn, còn phía Đông và trung tâm đó là vùng đồng bằng sông Indus màu mỡ, nơi tập trung phần lớn dân cư và nông nghiệp. Quan trọng nhất, Pakistan thì có biển, với đường bờ biển dài đến hơn 1.000 km và giáp với biển Ả Rập, tạo ra một lợi thế thương mại và hải quân. Trong khi đó, Afghanistan có diện tích khoảng 650.000 km vuông, nhỏ hơn Pakistan, nhưng diện tích này là khoảng gấp đôi Việt Nam. Khác biệt lớn nhất là Afghanistan, đất nước này hoàn toàn không có biển. Toàn bộ lãnh thổ gần như bị bao phủ bởi núi non, đặc biệt là dãy Hindu Kush chạy xuyên quốc gia. Đồng bằng thì ít, đất canh tác thì cũng ít và hạn chế, giao thông thì khó khăn. Chính địa hình này từng khiến cả Liên Xô và Mỹ gặp khó khăn. Về mặt dân số thì Pakistan là gã khổng lồ ở trong khu vực, với dân số vào khoảng 250 triệu người, thường là đứng thứ 5 thế giới. Mức độ dân cư cao, những đô thị lớn như là Karachi, Lahore và Islamabad đông đúc. Ngược lại, Afghanistan chỉ khoảng 40 triệu dân, dân cư phân tán, nhiều bộ tộc tự trị, mức độ đô thị hóa thấp hơn nhiều. Tóm gọn, Pakistan đông dân hơn gấp khoảng 6 lần, có biển, có đồng bằng lớn, hạ tầng phát triển hơn, diện tích cũng lớn hơn. Afghanistan thì thưa dân hơn, không có biển, bị chia cắt bởi núi non. Nhưng Afghanistan bao nhiêu năm vẫn là mồ chôn của các đế chế. Tại sao hai nước này xung đột? Thì muốn hiểu hận thù phải quay trở về năm 1893, từ rất lâu rồi. Khi đó thì đế quốc Anh đã ký với Afghanistan một thỏa thuận, vẽ ra một đường biên gọi là đường Durand. Trên bản đồ thì nhìn chỉ thấy một đường kẻ mảnh, nhưng ngoài thực địa nó cắt đôi cộng đồng người Pashtun, một trong những sắc tộc lớn nhất ở trong khu vực. Cái tên Durand này thực chất không phải là tên địa lý cổ xưa của vùng đất này, nó được đặt theo tên của một người Anh, đó là Mortimer Durand. Ông này chính là người ký ở phía Anh để sinh ra cái đường ấy. Lúc mà ký thì chưa có nước nào là nước Pakistan cả, tất cả đều là lãnh thổ chung của Ấn Độ thuộc Anh. Và sau này đến năm 1947, Pakistan mới ra đời, thì đường Durand đã trở thành đường biên giới giữa Pakistan và Afghanistan, kế thừa đường biên giới do người Anh vẽ một cách thiếu trách nhiệm. Vấn đề nằm ở chỗ, Afghanistan chưa bao giờ hoàn toàn thừa nhận đường biên giới kia là hợp pháp, và họ coi đây là sản phẩm của thời kỳ thực dân. Còn bên phía Pakistan mới được thành lập thì coi đó là đường biên giới quốc tế chính thức. Hai bên cãi nhau rất to. Ngay từ lúc Pakistan mới thành lập, Afghanistan đã là quốc gia phản đối việc Pakistan gia nhập Liên Hợp Quốc. Như vậy là mối nghi kỵ giữa hai quốc gia đã có từ lâu. Biên giới này thì dài khoảng 2.600 km, không chỉ là ranh giới bình thường. Nó là vùng đất của các bộ tộc tự trị, nơi luật bộ lạc nhiều khi còn mạnh hơn luật quốc gia. Phép vua chắc chắn là thua lệ làng ở chỗ này. Địa hình toàn núi non hiểm trở, khe núi sâu hun hút, nơi một nhóm vũ trang có thể biến mất chỉ trong vài giờ. Đây là kiểu địa hình từng khiến cho nhiều quốc gia lớn sa lầy trong nhiều năm. Mỹ, Liên Xô đều gặp khó khăn ở đây. Khi một đường biên giới vừa bị tranh cãi về mặt tính hợp pháp, vừa bị khó kiểm soát về địa hình, nó gần như được thiết kế để trở thành điểm nóng giữa hai nước, Afghanistan và Pakistan. Đó là lý do về biên giới. Còn lý do sâu xa nữa liên quan đến chính trị. Thì trong thập niên 1990, Pakistan từng là một trong những quốc gia ủng hộ mạnh mẽ nhất Afghanistan. Tại sao lại như vậy? Bởi vì lúc bấy giờ thì cầm quyền của Afghanistan đó là Taliban giai đoạn đầu tiên. Khi Taliban kiểm soát Kabul lần đầu, thì Pakistan coi đó là một lợi thế. Một chính quyền thân thiện ở phía Tây giúp Pakistan giảm áp lực an ninh. Nhưng đến năm 2021, khi Mỹ rút quân và Taliban quay trở lại nắm quyền, tuy nhiều người Pakistan tin rằng quan hệ sẽ êm đẹp, nhưng thực tế thì lại phức tạp hơn nhiều. Bây giờ mới xuất hiện một cái tên mới khiến cho Pakistan phải đau đầu, đó là Taliban Pakistan. Đây là một tổ chức nổi dậy chống lại chính quyền trung ương Pakistan. Phải hiểu rằng tổ chức này hoàn toàn không phải là Taliban giống như ở Afghanistan, nhưng có chung tư tưởng và mối liên hệ lịch sử. Vậy là mới phát sinh một điểm thú vị.
Cũng là Taliban ở Afghanistan ngày xưa thì thân nhau, còn bây giờ có Taliban tấn công vào Pakistan thì đã trở thành kẻ thù rồi. Pakistan mới cáo buộc lực lượng Taliban này sử dụng lãnh thổ Afghanistan là nơi ẩn náu, huấn luyện và phát động tấn công vào nước nhà. Phía Kabul thì phủ nhận, cho rằng họ không dung túng lực lượng nào chống Islamabad. Nhưng thực tế là các vụ đánh bom, phục kích, tấn công vào binh sĩ Pakistan đã tăng mạnh sau năm 2021 kể từ thời điểm Taliban quay trở lại nắm quyền. Từ đây thì Pakistan rơi vào tình thế khó xử. Một mặt họ từng ủng hộ Taliban, mặt khác chính Taliban hiện tại lại không kiểm soát hoặc không muốn kiểm soát với lực lượng đang tấn công Pakistan theo cách mong muốn. Và sự thất vọng đã biến thành tức giận, và sự tức giận biến thành cái gì thì chúng ta đều đã nhìn thấy. Một yếu tố nữa khiến quan hệ giữa hai nước phức tạp đó là câu chuyện với sự xuất hiện của Ấn Độ, tam giác Pakistan, Afghanistan và Ấn Độ. Kể từ khi chia tách vào năm 1947, Pakistan và Ấn Độ đã trải qua nhiều lần xung đột và căng thẳng liên miên. Cả hai đều sở hữu vũ khí hạt nhân. Ở tư duy an ninh của Pakistan luôn xoay quanh nỗi lo bị bao vây, trong đó có Ấn Độ. Phía đông là Ấn Độ, đối thủ truyền thống. Phía tây là Afghanistan rồi. Mà nếu Afghanistan này mà lại còn thân thiết với Ấn Độ thì Pakistan sẽ bị kẹp như gọng kìm. Trong nhiều năm, Ấn Độ đã tăng cường quan hệ kinh tế và ngoại giao với Afghanistan. Điều này khiến cho Pakistan lo ngại Afghanistan sẽ trở thành một nơi gây sức ép lại với chính mình. Và khi Pakistan cáo buộc Afghanistan ngả về phía Ấn Độ, đó không chỉ là lời chỉ trích, đó là biểu hiện của nỗi lo an ninh mang tính sống còn. Kết quả là trong những tháng gần đây, giao tranh biên giới leo thang, các vụ nổ, tấn công, không kích qua lại diễn ra ngày càng dày đặc. Mỗi bên đều tuyên bố mình đáp trả cho hành động của đối phương. Một vụ tấn công ở Kabul có thể bị Afghanistan quy trách nhiệm cho Pakistan, hay một vụ đánh bom ở đâu đó cũng có thể bị Pakistan quy cho Taliban từ phía bên kia biên giới. Nói tóm lại là hai bên luôn nhìn thấy nhau, luôn đổ lỗi cho nhau và luôn quy kết trách nhiệm cho phía bên kia. Và cứ thế, mỗi bên đều tin rằng mình đang tự vệ. Đây là đặc trưng của những cuộc xung đột không có đường ranh giới rõ ràng giữa chiến tranh và hòa bình. Không có những lời tuyên chiến chính thức nhưng bom đạn vẫn rơi, không có mặt trận cố định nhưng tiếng súng nổ hầu như là mỗi tuần. Khi sự kiên nhẫn cạn dần, những tuyên bố cứng rắn như chiến tranh công khai đã xuất hiện. Đó là ngôn từ chính trị nhưng phía sau là sự tích tụ lâu dài của bất mãn. Về thuần túy quân sự, nếu đặt hai bên lên bàn cân thì Pakistan có ưu thế rõ ràng hơn. Không quân Pakistan sở hữu các phi đội mạnh có hệ thống radar và phòng không tương đối hoàn chỉnh. Họ có kinh nghiệm vận hành chiến tranh hiện đại, có cấu trúc chỉ huy chính quy, có hậu cần và chuỗi cung ứng quân sự tương đối ổn định. Trong một cuộc đối đầu ngắn hạn bằng hỏa lực, đặc biệt là trên không, Pakistan gần như chắc chắn chiếm thế thượng phong. Trong khi đó, Afghanistan dưới thời Taliban không có một lực lượng không quân hiện đại đúng nghĩa. Sức mạnh của họ nằm ở bộ binh, chiến thuật phân tán và kinh nghiệm chiến tranh du kích tích lũy suốt hàng chục năm. Họ quen với chiến tranh bất đối xứng, tức là quen với việc đánh rồi rút, ẩn náu mình trong địa hình núi non hiểm trở. Vì vậy, nếu xung đột leo thang thành chiến dịch bộ binh sâu trong lãnh thổ Afghanistan chẳng hạn, bất kỳ bên nào muốn kiểm soát lâu dài cũng phải trả cái giá rất lớn. Chính yếu tố địa hình là yếu tố làm thay đổi cục diện. Giữa Hindu Kush, các hẻm núi, đường mòn bộ tộc biến Afghanistan trở thành một pháo đài tự nhiên. Không quân có thể đánh phá, nhưng kiểm soát lãnh thổ lại là một chuyện khác. Lịch sử cho thấy, từ Liên Xô cho đến Mỹ, việc duy trì hiện lâu dài ở đây cực kỳ tốn kém, cả về sinh mạng lẫn tài chính. Vì vậy, nếu chiến tranh kéo dài và vượt ngoài những đòn răn đe trên không, Pakistan cũng sẽ rơi vào thế khó, chứ không đơn giản là bên mạnh nào thì sẽ thắng bên yếu kia. Tuy nhiên, nghịch lý nằm ở chỗ, cái bên chịu thiệt hại thì lại không phải là quân đội hai nước, mà là những người dân vùng biên. Các cửa khẩu sẽ đóng lại, hàng nghìn xe sẽ nằm chờ, thương mại sẽ ngưng trệ. Những cái gia đình sống nhờ buôn bán biên giới chắc chắn là mất nguồn thu. Trẻ con sẽ phải lớn lên giữa tiếng pháo kích và tiếng tiêm kích. Một nền kinh tế vốn đã mong manh lại càng kiệt quệ hơn. Và nguy hiểm hơn cả nếu chiến tranh xảy ra là nguy cơ lan rộng. Khu vực này không chỉ có hai quốc gia đứng riêng lẻ, xung quanh họ là Ấn Độ, Iran là Trung Quốc. Nếu một bên cảm thấy bị đe dọa, chiến lược và các cường quốc khu vực bị kéo vào vòng xoáy, tình hình có thể vượt ngoài khả năng kiểm soát rất nhanh. Khi đó thì câu chuyện không chỉ là biên giới 2.600 km của hai nước, mà là ổn định toàn bộ Nam Á. Vì vậy, ai ở thế khó thì có lẽ là không có câu trả lời. Pakistan mạnh về hỏa lực nhưng bị ràng buộc bởi bài toán chiến lược dài hạn. Afghanistan thì yếu về trang bị nhưng lại có lợi thế phòng thủ tự nhiên. Bao nhiêu nước đã đến đây rồi đều phải đi. Tổng kết lại, không phải ngẫu nhiên mà Pakistan và Afghanistan bỗng hóa hận thù, mà đây là câu chuyện mâu thuẫn tích tụ qua nhiều năm. Chúng ta sẽ thấy trong câu chuyện này có một đường biên giới chưa bao giờ thực sự được cả hai bên thừa nhận trọn vẹn, có một cộng đồng sắc tộc bị chia cắt hơn 100 năm, có một lực lượng nổi dậy như Taliban Pakistan làm phức tạp mối quan hệ, có một nỗi ám ảnh bị kẹp giữa hai đầu của Pakistan,
có một khu vực địa hình khiến kiểm soát an ninh gần như bất khả thi hoàn toàn. Tất cả những yếu tố đó giống như là than hồng âm ỉ dưới lớp tro. Chỉ cần một vụ nổ, một cuộc tập kích, một tuyên bố cứng rắn là lửa lại bùng lên. Vì thế, khi thấy Pakistan và Afghanistan lao vào vòng xoáy không kích và đấu pháo, đừng nghĩ đó là cú giã đột ngột. Đó là điểm bùng phát của một lịch sử dài, phức tạp và đầy nghi kỵ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.